Dương Mịch không ngờ sau sinh nhật lần thứ 39 lại xảy ra chuyện chẳng lành. Những diễn viên hàng đầu không bao giờ dùng lời lẽ để trả thù. Dương Mịch khắc họa hình ảnh một người phụ nữ mạnh mẽ bị học trò phản bội trong bộ phim mới. Ánh mắt sắc bén của cô khi quay lại làm việc có sức thuyết phục hơn bất kỳ lời nói nào. Mối quan hệ mẹ con trong ngành giải trí mong manh hơn cả hoa nhựa. Khi một người mới đến quay lại với một hợp đồng cạnh tranh, nữ hoàng 39 tuổi đã viết sẵn câu trả lời trên điện thoại, sóng có lớn đến đâu cũng không thể nhấn chìm ngọn hải đăng. Khi cô ấy cắt bánh, cô ấy mỉm cười như thể cô ấy vừa giành được giải Oscar vậy. Dưới ánh đèn sân khấu, con dao cắt bơ rơi xuống đều đặn. Bữa tiệc sinh nhật diễn ra vô cùng náo nhiệt, những ngôi sao hàng đầu xếp hàng để gửi lời chúc phúc. Máy ảnh của Fenger tràn ngập những bộ lọc nhẹ nhàng, từ khóa tìm kiếm thịnh hành này đã lan truyền chóng mặt. Cô con gái mà cô đích thân quảng bá đã ký hợp đồng với một công ty đối thủ. Những bức ảnh thực tế đã được đăng tải. Trong buổi lễ ký kết, nụ cười của cô ấy còn ngọt ngào hơn cả lúc cắt bánh. Quả dưa này thực sự thú vị. Mối quan hệ mẹ con trong ngành giải trí luôn mong manh hơn cả hoa nhựa. Có rất nhiều người mới mà Dương Mịch đã đưa vào, không có nhiều người có thể trở nên nổi tiếng. Nữ diễn viên trẻ này thực sự đã thành công, từ một vai phụ hạng 18 trở thành nữ chính có thể gánh vác cả một bộ phim. Nguồn lực, phong cách và ngôn ngữ phỏng vấn đều do Dương Mịch đích thân quản lý. Ngay cả những nhân vật lạnh lùng và xa cách trong các chương trình tạp kỹ cũng được sao chép từ khuôn mẫu của cô. Kết quả thế nào? Ngay khi đôi cánh cứng lại, nó bay đi, cậu bé thậm chí còn không nói, mẹ ơi, con đi đây. Điều thậm chí còn đáng kinh ngạc hơn nữa là thời gian ký kết đã được tính toán chính xác. Bữa tiệc sinh nhật vừa kết thúc vào ngày 16 tháng 9 và thông báo chính thức vào ngày 17 tháng 9 đã làm bùng nổ toàn bộ Internet. Đây không phải là một cái tát vào mặt mà là một cái tát vào má trái, tiếp theo là một cái tát vào má phải. Cư dân mạng bình luận, kẻ vô ơn này thậm chí còn không cho anh ta thời gian để tiêu hóa. Có người đã đào lại một cuộc phỏng vấn cũ, cô bé từng nghẹn ngào nói, chị giống như mẹ của em vậy. Nếu không có chị, em đã bị lãng quên rồi. Có vẻ như nước mắt ngày nay rẻ hơn kem nền. Đoạn văn chỉ có một câu, lòng biết ơn. Đó là gì? Tôi có thể đổi nó lấy tài nguyên không? Phản ứng của Yang Mi thật hấp dẫn. Bài đăng trên Weibo không bị xóa, người dùng không bị chặn và không có văn bản mơ hồ nào được đăng. Ngay cả tiếng he he thường lệ cũng không phát ra được. Tuy nhiên, hãng phim đã cập nhật một tin tức mới. Bức ảnh đi kèm là ảnh chụp từ phim trường. Cô ấy mặc một bộ trang phục và có ánh mắt dữ tợn. Nội dung quảng cáo chỉ có 2 từ, bắt đầu, ai hiểu thì sẽ hiểu. Những diễn viên hàng đầu không bao giờ trả đũa bằng lời nói mà bằng hành động. Bạn lấy tài nguyên à? Tôi bắn chúng. Bạn đang tạo ra một chủ đề nóng hổi à? Tôi đang là xu hướng đấy. Anh ký hợp đồng với đối thủ à? Tôi đã khiến họ hối hận vì đã ký hợp đồng với anh. Một người trong cuộc tiết lộ rằng cô hiện đang quay một bộ phim truyền hình mới. Nhân vật này là một người phụ nữ mạnh mẽ bị học trò phản bội. Kịch bản đã được thay đổi rất nhanh chóng. Đạo diễn cho biết diễn xuất của Gia Mimi rất chân thực, giống như cô ấy đang đóng chính mình vậy. Chết vì cười. Diễn xuất thế nào? Đây là một bộ phim tài liệu. Đoạn văn chỉ có một câu. Cô ấy không hề gây ra tiếng động hay làm ầm ĩ, mà chỉ dùng sức mạnh của mình để nói với bạn. Tôi vẫn ở vị trí C. Không khó để đoán được lý lẽ nhảy việc của những người mới đến. Mức giá mà bên kia đưa ra chắc hẳn phải cao đến mức lố bịch. Cộng thêm gói, cá tính độc lập, thoát khỏi nơi tị nạn và dũng cảm theo đuổi ước mơ, là gì? Nghe có vẻ cảm động, trên thực tế, mọi chuyện đều là bình thường. Giới tư bản thích nhất thể loại kịch phản bội chủ nhân này. Chủ đề này đang ở đỉnh cao và chắc chắn sẽ nằm trong danh sách tìm kiếm phổ biến. Nó chỉ làm khán giả đau khổ. Hôm qua tôi vẫn còn ăn mừng tình chị em, nhưng hôm nay tôi phải chấp nhận kẻ thù. Tôi sắp chết vì nó rồi. Lần này là phiên bản đau tim. Điều thậm chí còn thú vị hơn nữa là công ty đối thủ đã lên kế hoạch cho việc này. Tôi đã bắt đầu xây dựng nền tảng cho hình ảnh người phụ nữ độc lập của mình cách đây nửa năm. Tiểu Hoa xuất hiện trên tạp chí với tiêu đề trang bìa, tôi không dựa dẫm vào bất kỳ ai. Vào thời điểm đó không ai hiểu được, bây giờ có vẻ như mọi con dao đều chĩa vào Dương Mịch. Hoạt động này có thể được mô tả giống như luộc ếch trong nước ấm. Khi Dương Mịch kịp phản ứng thì người kia đã ký rồi. Con dao tàn ác nhất không bao giờ gây ra máu. Đoạn văn chỉ có một câu, chữ hiếu, trong ngành giải trí chỉ tồn tại khi nguồn lực luôn sẵn có. Dương Mịch đã quen với việc bị những kẻ vô ơn cắn xé trong nhiều năm. Đầu tiên, một đệ tử đã bỏ trốn một cách công khai, sau đó một đệ tử khác đã đào tẩu sang phe địch. Lần nào cô ấy cũng lười nói thêm, sử dụng tác phẩm của mình để tát vào mặt người khác là kỹ năng tuyệt vời nhất của cô ấy. Bạn còn nhớ thời kỳ Tiny Time không? Một số người nói rằng cô ấy chỉ có thể chơi đàn bình hoa. Cô quay lại và đảm nhận vai Palace, bộ phim đã trở thành hit. Một số người nói rằng cô ấy có khiếu thẩm mỹ kém về các chương trình tạp kỹ.
cô xuất hiện trong chương trình Real Man và thu hút được vô số người hâm mộ. Trong từ điển của bà, không có sụp đổ, chỉ có tái thiết. Lần này cũng vậy, nếu anh đi, em sẽ không ở lại, bạn thì đỏ, còn tôi thì cao hơn. Một thành viên trong câu lạc bộ người hâm mộ đã ghi lại chi tiết về ngày sinh nhật của cô ấy. Sau khi cắt bánh, cô ấy mỉm cười với ống kính máy ảnh. Ngay khi anh quay lại, vẻ mặt của anh lạnh như băng. Giây tiếp theo, anh ta nhếch khóe miệng lên và chụp một bức ảnh. Chất lượng chuyên nghiệp đang ở đỉnh cao, mặt nạ của một diễn viên hàng đầu còn khó gỡ hơn cả nước tẩy trang. Đoạn văn chỉ có một câu, cô không còn tin vào nước mắt nữa. Nói như vậy, liệu người mới đến có thực sự kiếm được tiền từ hoạt động này không? Trong ngắn hạn thì đúng vậy, nó chiếm 3 vị trí trong top 10 từ khóa tìm kiếm phổ biến nhất. Việc chứng thực thương hiệu đang được đàm phán, số lượng người hâm mộ tăng thêm 1 triệu, nhưng về lâu dài thì sao? Sự nổi tiếng của ông đã bị hủy hoại, phần bình luận đầy dẫy những lời chỉ trích, vô ơn, và vô ơn. Một số người hâm mộ cũ đã ngừng theo dõi cô. Tôi từng nghĩ cô ấy giống như Dương Mịch thời trẻ, nhưng giờ tôi chỉ thấy cô ấy là một con rắn, vốn có thể đưa bạn lên trời, nhưng trí nhớ của khán giả không ngắn ngủi đến thế. Tính cách độc lập, ngày hôm nay có thể trở thành nhãn hiệu phản bội vào ngày mai. Thực tế hơn, liệu công ty đối thủ có thực sự ủng hộ cô ấy không? Đừng ngây thơ, ký hợp đồng với cô ấy chỉ là để tấn công Dương Mịch. Một khi đạt được mục tiêu, cô ấy có thể bị đóng băng bất cứ lúc nào. Suy cho cùng, ai thực sự muốn giữ một người đã đâm sau lưng người yêu cũ? Nếu lòng trung thành bằng không thì làm sao chúng ta có thể nói về sự hợp tác lâu dài? Cô nghĩ rằng việc thay đổi công việc sẽ mang lại cho cô thành công lớn, nhưng thực tế đó có thể là một cú rơi xuống hố. Đoạn văn chỉ có một câu, điều mà ngành công nghiệp này thiếu ít nhất chính là những người mới có thể thay thế. Ngược lại, Dương Mịch đã giành được danh tiếng tốt, im lặng là vàng, lòng hào phóng là một đức tính. Cô ấy không cãi vã hay phản kháng, điều này khiến đối phương có vẻ nhỏ nhen. Người qua đường thở dài, đại mễ mễ thật hào phóng. Đây là phong cách đỉnh cao, một sự cố trong ngày sinh nhật thực sự đã củng cố hình ảnh nữ hoàng của bà. Bạn thấy đấy, cô ấy thậm chí có thể biến sự phản bội thành mục đích kinh doanh. Để đạt tới trình độ này, người mới cần thêm 10 năm nữa để học. Một số người còn đào lại những cuộc phỏng vấn đầu tiên của bà. Phóng viên hỏi, anh có lo lắng học trò của mình sẽ vượt mặt mình không? Cô ấy cười, giỏi hơn tôi ư? Tức là tôi có gu thẩm mỹ tốt. Nhìn lại bây giờ, những lời này có vẻ giống như một lời tiên tri. Có vẻ như đây cũng là một sự chế giễu. Một người thực sự mạnh mẽ không bao giờ sợ những con sóng phía sau mình. Bởi vì họ biết dù sóng có lớn đến đâu cũng không thể tràn vào ngọn hải đăng. Đoạn văn chỉ có một câu, cô ấy không phải là ngọn núi cần vượt qua, mà là người đã xây dựng nên ngọn núi đó. Suy cho cùng, việc kinh doanh này quá thực tế, cảm xúc chúng chẳng có giá trị gì khi đứng trước nguồn lực. Dương Mịch đã nhìn thấu chuyện này từ lâu rồi, vì vậy, cô không bao giờ gọi ai là người học việc, mà chỉ gọi là bạn diễn. Cô ấy cung cấp tài nguyên và bạn nộp bài, thông thoáng, nhưng một số người lại coi trọng vấn đề này, biến mối quan hệ nơi làm việc thành một vở kịch về đạo đức gia đình. Cuối cùng, cậu bé khóc và gọi mẹ, nhưng không ai nhận ra cậu. Cảm xúc là tội lỗi nguyên thủy trong ngành này. Một số người hâm mộ cũng cảm thấy buồn. Cô ấy nói rằng cô đã 39 tuổi rồi mà vẫn phải đối mặt với tất cả những chuyện tồi tệ này. Nhưng đừng quên, Dương Mịch, 39 tuổi, vẫn đang quay các cảnh hành động và tự mình sử dụng dây thép. Đoạn giới thiệu phim mới của Dương Mịch, 39 tuổi, đã đạt hơn 100 triệu lượt xem. Dương Mịch, 39 tuổi, vẫn đang thu hút thêm nhiều người theo dõi trên Weibo. Tuổi tác, với bà, đó không phải là xiềng xích mà là huy chương. Trong khi những người khác đang bận rộn, bị sóng đánh chết, thì cô lại đang dạy những con sóng phía sau họ cách bơi. Đoạn văn chỉ có một câu, bà không già, chỉ là người khác vội vàng tuyên bố bà già mà thôi. Cuối cùng, tôi xin nói đôi lời từ trái tim, khi theo đuổi các ngôi sao, đừng theo đuổi tính cách của họ. Nhân vật sẽ sụp đổ, chỉ cần làm theo công việc. Lý do Dương Mịch nổi tiếng suốt nhiều năm qua không phải vì scandal mà là nhờ những bộ phim như Vĩnh Hằng Tình Yêu, Tiểu Thời Đại và Hoàng Cung. Cho dù người mới có nhảy nhót thế nào đi nữa thì họ có thể trưng bày được bao nhiêu tác phẩm. Nếu không có hàng hóa cứng, tìm kiếm nóng chỉ là lời nói suông. Chúng sẽ bị phân tán khi gió thổi. Vì vậy, đừng vội vàng chọn phe, để đạn bay một lúc, xem tác phẩm của ai được đưa lên mạng trước và dữ liệu của ai có độ tin cậy cao hơn. Sự thắng bại trong ngành giải trí không bao giờ được xác định ngay tại thời điểm công bố chính thức và khoảnh khắc khán giả nhấn nút phát. Bạn nghĩ sao? Lần này kẻ vô ơn kia có thành công không? Hay là Dương Mịch lại thắng? Hãy cùng trò chuyện trong phần bình luận nhé!